and generate blessings, understand the importance of rebirth blessings. Thành phải biết khôn ngoan mà hiểu cái tầm quan trọng của cái phước báo để mà đắc bản sanh. Okay. Okay. Time is we're running a bit late today. Usually we're about 10 minutes late today. Ngày hôm nay làm hơi chậm một tí, thành ra mất 10 phút. So I don't have a lot to say. Maybe I share with you a story about blessings. Thì không có gì mà nói nhiều. Chắc ngày hôm nay chị muốn chia sẻ cùng quý vị một câu chuyện về cái tạo phước báo. Okay. Long time ago, trước in the time of Kasyapa Buddha, cái thời mà Phật Ca Diếp còn tại thế, he was he brought his monks to with him to Benares for a visit. Ngài đem 22 vạn quý vị tỳ kheo đi với ngài tới cái thành phố Benares để mà thăm viếng. And the tradition back then is that the whole city would organize a feast to make offerings to the Buddha. And theo cái truyền thống thì cả cái thành đó tổ chức một cái bữa tiệc để thiết đãi Đức Phật với vị Bích Chi Tăng. And after they used the lunch, dùng cơm xong, the Buddha spoke a very simple Dharma with them. Đức Phật mới nói một cái giảng pháp rất là vắn tắt. He says that it's important to understand that we need to create blessings. Để hiểu là chúng ta phải tạo cái phước báo. Okay. And if you only make offerings and do not tell others to make offerings, then you have the retribution of a lot of wealth in the future, but not a good following, not a good retinue. Nếu như biết cúng dường mà không nói người khác, không khuyến khích người khác cúng dường, thì trong tương lai cái phước báo quý vị sẽ là có giàu có nhưng đều không có cái quyến thuộc. Okay. And if you do not practice giving and yet you tell others to practice giving, và nếu như quý vị không bố thí, mình chỉ khuyên người khác bố thí thôi đó, then in future you only have the retribution or having a good following. Thì trong tương lai quý vị có quyến thuộc, thân thuộc, người ta theo tin tưởng quý vị. And if you do not practice giving nor tell others to practice giving, then you have nothing. You'll be poor and you have no one will care for you. Nếu quý vị không có bố thí mà không khuyên người khác bố thí nữa, thì quý vị trong tương lai quả báo quý vị sẽ là nghèo và không có kiến thức gì cả. And on the other hand, you practice giving and then encourage others to practice giving, then your retribution in the future is that you'll be rich and you have a good following. Nếu quý vị biết bố thí và biết khuyên người khác bố thí, trong tương lai quý vị sẽ có giàu có, rồi có nhiều người tin và thương quý vị. So among the listeners, there was a small village. Trong cái nhóm người đó, ngày hôm có mặt ngày hôm đó có một cái vị thị xã, trưởng thị xã của một cái làng nhỏ. So he heard of it and said, wow, in that case, I definitely want to make offerings. Ông nói về các cái tâm cung dường. So he came up to the Buddha, Kasyapa, and said, "Your Honor One, do me the honor, allow me to plant blessings. Please come to my village so that I make offerings to you." Thì tôi thỉnh Phật, nó là xin pháp Phật để tạo công đức, và thỉnh Phật tới làng của mình để mà cúng dường cho Phật. So the Buddha says, yes, of course. And then he says, so what about my monks? He says, please invite them as well. Thì nói là Phật nói là như vậy, nhưng để còn mấy cái chư tăng thì sao? Ông cũng thỉnh tới luôn nữa. So the Buddha said, there's 20,000 of them. Thì Phật nói có 2,000 cái người tăng luôn. Can you handle it? Làm được không? Cũng nhiều được không? So the mayor says, of course we can. Please come tomorrow. Okay.
Thị trưởng cũng nói được, chúng con xin hoan nghênh các bậc chư tăng đến. So we came back to the village, announced to everyone, we have the Buddha coming and 20,000 monks coming. So come up and sign up how many monks you like to make offerings to. Để tuyên bố hàng xong á, ông thị trưởng mới nói và cái gì nên ghi tên, ngày mai muốn cúng dường bao nhiêu thì nhà sư. So some people would come up and offer 10, some would say I'm going to handle 50, some would say 100, some would be 500. Người đó nói là tôi sẽ cúng dường cho 10 vị tăng, người cũng nói là 30 vị tăng, người thì nói cúng dường 100 vị tăng, người cúng dường 500 vị tăng. Okay. And in a village, there happened to be the poorest man. Trong làng nó có một cái vị mà nghèo nhất. So mayor came to this poor man and said, listen, would you like to make offerings to the Buddha and the Sangha tomorrow? Trưởng tôn đó mới nói, ông có muốn cúng dường chư Phật với chư Tăng ngày mai hay không? The poor man says, no, I don't even know I have enough rice to eat tomorrow. How can I even think of making offerings to even a single monk? Thì ông mới trả lời lập tức, ông đã biết là tôi nghèo mạt xác rồi, mà sao ngày mai không biết có đủ đồ ăn mà ăn cho no bụng, rồi mà sao nghĩ chuyện cúng dường gì khác. And the mayor then says, ông thị trưởng mới dặn vậy, he says, you know, in our village, lots of people are rich who have horses, who have elephants. Đưa con giàng, chúng ta có nhiều giàu để sợ, của cải rất là nhiều. They have lots of nice clothes to wear, lots of food to eat. Và mặc đồ sang trọng, đồ ăn sung túc. It's because they practice offerings in the past. Tại vì họ đã từng cúng dường trong quá khứ. Don't you think it's because even if you're poor, you should make offerings to your best ability? Okay. Ông mới nói ông không nghĩ rằng chính ông cũng nên cúng dường tới cái khả năng của mình. Okay. If you don't have money, use your labor to make offerings. Ông mà không có tiền thì dùng cái công của ông mà cúng dường. And so the man said, yes, I agree. So I tell you what, write me down for 1 month tomorrow. I don't care what I do. I will go out and work very hard to make sure I earn enough to make offerings for 1 month tomorrow. 1 month tomorrow. Ngày mai tôi sẽ làm việc để mà tôi làm đủ tiền, ngày mai mình cúng dường cho một vị tăng, ghi danh cho tôi một vị tăng. So mayor said, 1 month. Thực sự nó có một vị tăng. So it's not even worth writing down the name of this man. Nay có một người tăng tự nhiên cho ông làm cái gì? So he forgot to write down the poor man's name. Ông quên ghi danh cái ông người nghèo đi. Okay, so the old man came back home and was very excited and says, hey woman, hey wife, we're going to make offerings to the Buddha tomorrow. I'm going to take care of 1 month. Để khoe với vợ nó là tôi đã ghi danh để cúng mình với một người tăng ngày mai. The wife immediately says, you are right, we are poor because we didn't practice offering. Therefore, we should go out and work and earn enough so that we can make offerings to 1 month tomorrow. Mà rồi bà tán như là tức rất là lạ. Anh nói đúng, ông nói đúng. Mình nghèo tại mình không biết cúng dường. Ngày mai hôm nay mình phải làm việc cực nhọc để mà đi ăn kỳ ngày mai cúng dường một vị tăng. So right now, the both of them went out and worked. The man went to rich merchant's household. Trong cái nhà vị thương gia giàu. The merchant said, what can you do? Thương gia nó hỏi trong chồng anh làm gì được? He says, anything. Bất cứ làm gì được, as long as you pay me, trả tiền tôi được, là tôi làm gì hết. So the merchant says, tomorrow I am feeding 300 monks. I need to cook. So go and make some firewood for me, chop up some firewood for me. Thương gia nói ngày mai tôi phải cúng cho 300 vị tăng. Còn tôi nấu đồ rất là nhiều. Thành ra ngồi ông đi cắt củi rồi. So the man got excited. He got the axe
and hatchet, and he chopping away the firewood. Ông nhà nghèo nó rất là hăng hái, lấy cái búa, lấy cái búa nhỏ để mà chặt củi đó. And he was whistling and very energetic in his work. Ông làm rất là vui vẻ. And then the wife, the vợ, the wife went to the merchant's wife, and the merchant's wife, what can you do? Làm gì được? He said, nothing. Just pay me, so that because I need to earn enough to make an offering to a monk tomorrow. Bà vợ cũng nói, cái bà vợ cũng thương gia cũng vậy. Ngày mai tôi cần đi làm, để ngày mai tôi cúng dường như vị tăng. So she's given rice and a mortar to pound the rice and to separate the husk. Bà nó được đưa cái cối để mà giã cái gạo để mà làm nấu đồ ăn. And again, she too was very excited. Cái vợ cũng rất là hăng hái. She was singing and dancing while using the mortar. Vừa làm vừa ca hát rất là sung sướng. So by the time they're done, lúc mà làm xong việc, the merchant was very happy. He said, "You have such a good attitude." Ông có thái độ rất là tốt. So I tell you what, I give you 4 measures of rice. Tôi cho ông 4 cái hộp gạo. Okay. And I will double it so that you have enough to make offering to that monk. Và tôi sẽ cho ông thêm 4 thóc gạo nữa, để ông đủ vừa ăn vừa đủ, còn thừa lại để mà cúng cho vị sư đó. Okay, so the man went away very happy. And the wife, what did she get? The wife, she got ghee, she got relishes, she got curds and so on. Bà vợ cũng được mấy bà vợ của ông thương gia cho những đồ ăn này nọ, and 1 measure of rice. So to prepare a meal for that monk, để mà cúng dường cho cái ông tăng đó. So both went home very, very happy. Okay? And the following day, ngày hôm sau, they woke up very early, dậy rất là sớm. The wife says, today we're going to cook rice porridge, rice, and a meal for that monk. Ngày hôm nay mình sẽ cúng, and curry, cúng cháo, cúng cơm và cúng cà ri cho vị tăng kia. So you should go out to the field and collect some herbs for me to make the curry. Ông nên ra ngoài kiếm mấy cái lá cỏ để mà tôi về cái nấu cà ri. As they are preparing to go about making an offering to the monk, Shakra, the god, king in the heavens, is aware of that. Lúc họ đang làm như vậy thì cái ông đế thích trên trời đó, cõi trời đó mới biết được. So he says, wow, these guys are going to have create big blessings today. Let me go down and share the blessings. Đế thích khôn lắm, thấy cái vị ông cái cặp vợ chồng sắp vào rất là đại phước, thành ra cũng lợi dụng đây, mình lợi dụng cái cơ này, cái hồi này mình chạy xuống để mình giúp đỡ họ, để mình hưởng cái phước này. Okay, so he went down. Okay, and he disguised himself. Ông vui trời ông hiền xuống, giả dạng là người. And he came to the poor man's house and says, "Do you need any help today? Okay, I am available for service." Đấy, để xin làm việc. The old man says, "What can you do?" Hỏi ông làm gì được? Shakra says, "Anything. I can do. I have many skills, but one particular skill is that I can cook an excellent porridge and then cook rice, okay, and curry." Và là tôi làm gì cũng được, nhưng mà đặc biệt đó là tôi có cái tài nấu cháo, nấu cơm và nấu cà ri. So the man says, "Wow, how fortuitous! But unfortunately, we're very poor. We cannot afford to pay you." Nói sao chuyện lạ gì? Có chuyện thiệt hay sao? Đừng khổ là chúng tôi nghèo quá, không có tiền trả cho ông.
Right? Then why, if you poor, how come you want to cook such a meal? Nói ông nghèo tại sao ông nấu ăn sang vậy? He says, it's because I want to make an offering to the Buddha and the Sangha, to Dharma. Nói là tôi nấu sang như vậy là tại vì tôi muốn cúng dường cho một vị tăng. So Shaka says, in that case, I work for free for you today. Shaka mới nói thôi, để tôi làm việc cho ông miễn phí, ngày hôm nay đặc biệt thôi, để tôi giúp ông cúng dường cho vị tăng đó. So he went about and cooked rice porridge, rice, and the curry. Ông nấu cúng. And so the man was very happy. He went to the Buddha's Kasha Buddha's place and to make an offering. Ông nhà nghèo nó tới gặp Phật với chư tăng này cúng dường. He saw the mayor and he says, "Who is my monk?" Tới gặp thị trưởng hỏi ông tăng ta cúng là ai? The mayor says, you know what? I forgot to put you down. Ông thị trưởng mới nói là trời ơi, tôi quên ghi danh ông rồi. Now everyone has their own monks allotted already. Tất cả mọi người đều tới lãnh mấy vị tăng đấy rồi. Okay, even my household has the monks already. Ngay cái nhà tôi cũng có vị tăng rồi. And I don't dare talk to my wife. She would kill me if I lend you any of my monks. Nói vợ tôi sẽ nhắm tay tôi nếu mà lấy một vị tăng ra. Okay, I don't dare give you any, one of my monks. Cái tăng tôi nhiều hơn người ta, tôi sợ vợ đó. I'm scared of my wife. She can be very violent. So but you promised me. You heard that. So the mayor said, don't worry, you know what? The Buddha, he still has no one assigned to the Buddha yet. Ông thị trưởng mới nói, ông biết không, Phật chưa có ai hết. It turns out the Buddha's by tradition is taken care of by the kings and ministers. Thực ra Đức Phật theo truyền thống đã được mấy nhà vua tới cúng dường. But you know what? He's very kind to poor people. You go to the Buddha and ask him if he would accept the offering today. Nhưng Đức Phật rất là từ bi. Ông tới đây xin Đức Phật cúng dường ngày hôm nay. Okay. So the man went to the Buddha's room, and as he walked in there, the king recognized his face. Khi ông nhà nghèo tới Đức Phật thì những cái vị vua đứng đợi Đức Phật đó. Nhìn thấy gặp cái này, he said, "Hey, what are you doing here? It's not time for leftovers yet." Ngày hôm nay Phật tu ăn, thằng chưa còn đồ ăn thừa. Ông đợi tí mới có đồ ăn thừa. Okay. Cái ông nghèo nói, ngày nay tôi tới để xin Phật cúng dường, tôi phải tới để xin đồ ăn. The man said, "It turns out today I'm here to try to make an offering to the Buddha, not to take surplus food, leftover food from the Buddha." So he went in and saw the Buddha, and the Buddha agreed. The Buddha gave him his bowl. Đức Phật quỳ xuống xin Đức Phật, Đức Phật lập tức đưa cái bình bát của Đức Phật cho ông nghèo này. He was so happy. His face lit up, mặt sáng, mắt mừng lên. He walked out there, and the kings were so jealous. Mấy vua rất là thèm. He says, "I tell you what, I give you 1,000 gold coins if you give me a Buddha's bowl." Ông vua đầu tiên đó là, giờ tôi đề nghị với ông như vậy, tôi cho ông 1.000 cái đồng tiền vàng, nếu ông dùng tôi cái từ của Phật ngày hôm nay. The poor man says, "No way. No way, I don't want 1,000 gold coins. I want to make an offering to Buddha." Ông này nghèo từ chối. Okay, so he brought the bowl, and the Buddha follows him to his house. Cái ông mới đem cái bình bát của Phật về tới theo về nhà của mình. Okay, and the king followed him and said, "This man is poor. He cannot have that much to offer to the Buddha. I wait until he gives a little bit to Buddha's bed, and then I ask the Buddha to come to my palace and offer him all the food I prepared for him so far." Còn người vua mới đi theo cái gì nữa là mưu toan, hay là ông chắc chắn là nghèo lắm, không thể có gì mà mình nấu ăn thì cũng như với Phật được. Khi mà Phật nhận xong rồi mình cầm cái tô Phật đó, mình dẫn Phật về cái lây đài của mình,
mình có đồ ăn, mình đã sửa soạn sẵn cho Phật rồi. So the king was happy. But she was walking to the poor man's house. Khi Đức Phật vào trong cái nhà vâng đó, you know what happened? Shakra is an excellent cook. Thì ông biết thích nhớ không? Ông ăn ngon lắm. So his porridge, his rice, his curry, smell heavenly. Ngon ngon, còn cái mùi cháo, cái mùi cà ri đó nó thơm như là quả cà ri mà cháo trong cõi trời vậy đó. You know, the rice porridge and the rice and the curry from the heavenly realm is so much better in our realm. So when everyone smells, oh wow, this is so good. Then the kings realize that they cannot match the quality of the food that's being offered to the Buddha. Ông vua mới bật lửa ra, cái đồ ăn này ngon hơn đồ ăn cung điện của mình. So they walk away, họ bỏ đi. Okay, it's okay. The guy deserves to make an offering to the Buddha. Mà cái ông này xứng đáng để cúng dường cho Phật. So the Buddha sat down, ate a meal, and left. And Đức Phật ăn xong đứng dậy bỏ đi. So the man walked with him. Ông đó dẫn đi hộ tống Đức Phật về. And Shaka left, để thích mà trở về cung điện. Okay. And you know what happened? As soon as they left, it rained down the 7 jewels. Khi mà họ mới đi một cái thì đi xong một cái thì mưa xuống thất bảo. Gold, silver, lapis lazuli, carnelians, pearls, mother pearls, red pearls, and so on. 7 cái thất bảo rơi xuống. It filled up all the vessels of the poor man's house. Tất cả những cái đồ dùng trong cái ông nhà nghèo đó đều đầy hết. It filled up his entire house as well. Ngay cả nhà nó đầy cả thất bảo. That's some the lessons from making offerings to the Buddha. Cái đó là phước báo cúng dường cho Phật, một ông tăng. So when he came home, the wife so excited, honey, look how rich you are, look. Bà vợ thích thú và nói, rồi, tôi giàu đi, mình nhà rich hơn. And the man says, this is too much, let me give it to the king. Hôm nay cái này nhiều quá, thôi mình cúng cho nhà vua, tặng cho nhà vua. So the king agreed and says, how much you want? How much would you like to give me? Ông vua nói, ông muốn cho tôi bao nhiêu? He says, Your Highness, send me 100 cards. I fill them up and bring them back to you. Nói là yêu cầu nhà vua đem 100 cái cống xe để mà chở cái đồ đó về. So he loaded all his gems into the 100 cards. Họ bỏ ông già nhà nghèo đó bỏ tất cả những cái thất bảo đó trên 100 cái cống xe, cái cổ xe trở về nhà vua. They piled up as high as that palm tree out there. Okay, across the street. Trồng chất lên nhau như là cao như là cái cây, một cái cây dừa. The king was so impressed. The vua rất là thán phục. He says, wow, can you think, I can't think anyone richer than you, and yet you give it to me. Nói là tôi chưa gặp người nào mà giàu như ông mà ông dám đưa cho tôi tất cả. So he said, for that, I will name you my treasure. Vì thế tôi sẽ tăng chức cho ông làm cho gì đó bộ trưởng kinh tế của tôi. Okay, and the man accepted. Okay, and the king gave him a piece of land to build his house. Ông nhà vua còn cho mình đất ông kia đừng xây nhà nữa. He was digging the earth, and then he uncovered even more big vases of gold and of gold coins. Đào đất lên để mà xây nhà thì khám phá dưới đất còn có nhiều cái hũ vàng nữa. So he became very, very wealthy. Okay, and he continued to practice giving to the sangha. Ông ấy tiếp tục cúng dường cho chư tăng. And when he's done at his life, sau khi ông đó
ông đó chết thì mới sinh lên cõi trời. He rose to the heavens and lived up there, enjoyed heavenly blessings for 2 Buddha's appearances. Và ông đó mới lên lên cõi trời hưởng cái thiên phước dài hơn qua cái thời gian 2 vị Phật này xuất thế. And then when Shakyamuni Buddha came to the world, và khi mà Đức Phật Thích Ca xuất thế đó, he came down, okay, sinh xuống, hạ sinh xuống, and studied under the Buddha, tu với Đức Phật, and he certified the arhatship, và được đắc A La Hán quả. Okay, in a few days, ngồi trong vài ngày. Okay, so that tells you the story, the advantages of knowing how to make offerings. Cái gì cho quý vị biết là phải biết cúng dường để mà tạo phước báo cho mình. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? If not, then we should prepare to do the lunch offering. Let's take a 5-minute break, do lunch offering, because today we dạ mời quý vị ở lại dùng trưa, mọi người đang nấu ăn để cho quý vị dùng. Alright, thank you.